Hôm nay, Ali và Parisa đã đến bệnh viện để kiểm tra giới tính của em bé. Do Ali đi muộn nên đã về hơi trễ. Ali mua bánh kẹo tặng những người thân và hàng xóm. Sau đó, Sakina cũng đưa Hakan và Zoya đến chúc mừng vợ chồng Ali. Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, khi nhiếp ảnh gia đến nhà Ali, căn nhà nhỏ lại yên tĩnh hơn mọi ngày. Không có tiếng Ali làm việc ngoài sân. Không có Parisa đi lại trong nhà. Bởi từ sáng sớm, Ali đã đưa Parisa đến Isfahan để siêu âm thai. Trong nhà lúc này chỉ còn bà Yuda. Bà vẫn như thường lệ, lặng lẽ làm những công việc quen thuộc. Dù sức khỏe vừa mới khá hơn, bà Yuda vẫn không chịu ngồi yên. Với bà, một mái nhà muốn yên thì phải có bàn tay âm thầm giữ gìn từng việc nhỏ. Đang lúc bà còn bận rộn trong nhà, bên ngoài bỗng vang lên tiếng gõ cửa. Bà Yuda vội bước ra xem. Cánh cửa mở ra. Thì ra Ali và Parisa đã trở về. Trên tay hai người còn cầm theo những phần bánh kẹo vừa mua từ thành phố. Vừa bước vào nhà, Ali đã không giấu nổi niềm vui. Gương mặt anh sáng lên, giọng nói cũng rộn ràng hơn hẳn mọi ngày. Anh nói với bà Yuda, em bé là con trai. Em bé là con trai. Chúng tôi rất vui. Em bé rất khỏe mạnh. Tôi đã mua ít kẹo để chia cho hàng xóm. Tin vui ấy như thổi vào căn nhà một luồng hơi ấm mới. Và quan trọng hơn cả, em bé khỏe mạnh. Bà Yuda nghe xong liền gửi lời chúc mừng chân thành nhất đến hai vợ chồng. Có lẽ trong lòng bà, niềm vui ấy không chỉ dành cho Ali và Parisa, mà còn dành cho cả căn nhà nhỏ này. Bởi một đứa trẻ sắp chào đời luôn mang theo hy vọng. Hy vọng rằng những người lớn sẽ biết sống mềm lại hơn. Bà Yuda còn đốt than để tẩy trần cho hai vợ chồng Ali. Đó là một nghi thức giản dị nhưng chứa đầy sự quan tâm và lời cầu chúc. Bà vừa làm, vừa nói, chúc hai con và gia đình nhỏ mới luôn hạnh phúc viên mãn. Lời chúc của bà Yuda không dài, nhưng rất sâu. Bà đã chứng kiến quá nhiều sóng gió trong căn nhà này. Vậy nên hôm nay, khi nghe tin em bé khỏe mạnh, bà chỉ mong từ đây mọi thứ sẽ dịu hơn. Mong Ali và Parisa biết thương nhau hơn. Ali nói tiếp, chúng tôi về từ 10 giờ sáng, giờ đã 3 giờ chiều rồi. Sakina cũng đã gọi điện đến. Một chút nữa Sakina sẽ đưa Hakan đến đây. Tôi cũng hỏi thăm tình hình của Sakina. Chuyến đi siêu âm hôm nay mất gần cả ngày. Từ sáng đến chiều, Ali và Parisa gần như ở trong thành phố. Nhưng dẫu mệt, Ali vẫn vui. Tin tức về em bé khiến mọi vất vả trong ngày dường như nhẹ đi. Sau đó, Ali cùng mọi người bắt đầu sắp xếp lại những phần bánh kẹo đã mua. Anh muốn chia cho những hàng xóm xung quanh, như một cách báo tin vui và nhận lời chúc phúc từ mọi người. Parisa nhìn những phần bánh kẹo rồi hỏi, bánh kẹo có đủ không? Anh định mang bánh kẹo cho ai? Ali đáp, tôi mang cho Saleh trước. Người hàng xóm đối diện nhà. Ali cùng Parisa bước ra ngoài. Ali đi sang nhà Saleh. Còn Parisa thì mang bánh kẹo đến nhà một người hàng xóm khác. Khi Ali đưa bánh kẹo, người hàng xóm vui vẻ gửi lời hỏi thăm và chúc mừng. Ali nói, con trai tôi rất khỏe. Tôi mang bánh kẹo cho anh và các cháu. Lát nữa tôi sẽ quay lại lấy đĩa. Người hàng xóm đáp lại, được, chúc mừng nhé, cảm ơn nhiều. Chỉ là vài câu chào hỏi rất bình thường. Nhưng trong những khoảnh khắc như thế, người ta mới thấy rõ tình làng nghĩa xóm quý giá đến nhường nào. Một niềm vui nhỏ của gia đình Ali cũng được chia sẻ ra ngoài. Và khi một đứa trẻ chưa chào đời đã nhận được lời chúc từ những người xung quanh, căn nhà ấy dường như có thêm một chút phước lành. Sau đó, Ali quay trở vào nhà. Bà Yuda hỏi, Parisa, có cần giúp gì không? Ali đáp, không cần, cứ để cô ấy đi. Bà ơi, chuẩn bị bánh kẹo nhé. Rồi Ali lại chuẩn bị thêm ít bánh kẹo ra đĩa. Anh nói, tôi sẽ tự mang bánh kẹo cho bà hàng xóm. Có thể thấy hôm nay Ali thật sự rất vui.
Niềm vui của một người cha sắp có thêm con trai khiến anh muốn chia sẻ với từng người quen biết. Một lúc sau, Sakina cũng đưa Hakan đến nhà Ali. Đi cùng cô còn có bé Zoya. Vừa bước vào nhà, Sakina liền gửi lời chúc mừng đến cả hai vợ chồng. Dù giữa Sakina và Parisa vẫn còn nhiều khoảng cách, Sakina vẫn cư xử rất chừng mực. Ali nghe vậy liền cảm ơn. Nhưng khi thấy Parisa không đáp lại lời chúc của Sakina, Ali lập tức nhắc nhở cô. Bầu không khí khẽ trùng xuống. Parisa vẫn có vẻ khó chịu khi gặp Sakina. Có lẽ trong lòng cô, những bất an cũ vẫn chưa hoàn toàn biến mất. Sakina là quá khứ của Ali. Hakan là con trai của Ali và Sakina. Dù Parisa đã có lúc chăm sóc Hakan tốt hơn, đã có lúc dịu dàng hơn với cậu bé, nhưng khi Sakina xuất hiện trước mặt, những cảm xúc ghen tị và khó chịu vẫn có thể quay trở lại. Ali hiểu điều đó. Nhưng anh cũng không muốn Parisa cư xử thiếu lịch sự trong một ngày đáng vui như hôm nay. Sau đó, Ali và bà Hilda mời Sakina ngồi xuống. Họ mời cô ăn chút bánh kẹo. Bà Hilda vẫn giữ sự dịu dàng quen thuộc, cố làm cho không khí nhẹ nhàng hơn. Còn Ali thì lấy tờ giấy kết quả siêu âm đưa cho Sakina xem. Anh kể, trong thành phố rất đông đúc. Chúng tôi mất gần hết thời gian ở đó. Tôi cũng mua thêm ít bánh kẹo để chia cho mọi người trong làng. Rồi Ali kể cho Sakina nghe về kết quả siêu âm. Đó là một bé trai. Thai nhi phát triển bình thường. Em bé khỏe mạnh. Khi nói những lời ấy, giọng Ali không giấu được niềm hạnh phúc. Có lẽ với anh, sau rất nhiều chuyện rối ren, tin tức này giống như một ánh sáng nhỏ. Sakina ngồi đó, lắng nghe. Khung cảnh ấy có chút đặc biệt. Quá khứ và hiện tại của Ali cùng xuất hiện trong một không gian. Giữa họ vẫn còn sự ngại ngùng. Nhưng hôm nay, ít nhất, mọi người đều đang đứng trước một tin vui. Và một gia đình, dù còn nhiều mâu thuẫn, vẫn đang cố học cách đón nhận những điều tốt đẹp. Có lẽ niềm vui đôi khi không xóa được hết những tổn thương cũ, nhưng nó có thể làm lòng người mềm lại trong một khoảnh khắc. Điều quan trọng nhất bây giờ là đứa bé trong bụng cô đang khỏe mạnh. Là Ali đang thật lòng vui mừng. Là cả căn nhà đang hướng về một tương lai mới. Một ngày bình thường ở nhà Ali bỗng trở thành một ngày đáng nhớ. Tất cả tạo nên một bức tranh vừa ấm áp, vừa mong manh. Bởi niềm vui vẫn còn đó. Nhưng những mâu thuẫn cũ cũng chưa hoàn toàn biến mất. Nhưng hôm nay, ít nhất, căn nhà ấy đã có một tin lành. Và một hy vọng rất nhỏ. Rằng từ sự ra đời của đứa bé này, những người lớn trong gia đình sẽ học cách sống bao dung hơn, dịu dàng hơn và biết giữ gìn bình yên cho những đứa trẻ vô tội. Sau đó, Ali bế Hakan trên tay, rồi gọi Zoya và mọi người cùng ra ngoài xem bể nước mà anh đã sửa suốt thời gian qua. Khoảng sân hôm ấy có vẻ sáng hơn. Ali nhìn Zoya rồi nói, Zoya, xem bể nước đi. Khi trời ấm, ếch sẽ bơi trong bể nước. Nhưng chúng không tự ra được. Tôi sẽ ra giúp chúng. Câu nói ấy nghe rất bình thường, nhưng lại khiến khung cảnh trở nên dịu hơn. Một lúc sau, mọi người bắt đầu nói về việc đặt tên cho đứa bé trong bụng Parisa. Đó là một bé trai. Tin vui vừa được xác nhận sau buổi siêu âm, và giờ đây, cái tên của đứa bé trở thành câu chuyện chung trong căn nhà nhỏ. Ali quay sang bà Hilda rồi nói, bà Hilda, bà chọn một cái tên đi. Bà Hilda nhẹ nhàng đáp, con chọn đi. Ali suy nghĩ một chút rồi hỏi, nên đặt tên thằng bé là gì? Sakina lúc này lên tiếng, rất chừng mực. Nó là con của Parisa mà. Câu nói ấy cho thấy Sakina hiểu vị trí của mình. Sakina không muốn vượt qua ranh giới ấy. Ali sau đó nói, chắc tôi đặt tên cho con. Tên của thằng bé sẽ là Kuros. Parisa chọn cái tên này. Tôi sẽ đặt tên cho em bé là Kuros. Bà Hilda mỉm cười, rồi nói, được, không vấn đề gì. Ali và Parisa cùng chọn tên cho em bé là tốt nhất. Sau đó, khi đi quanh bể nước, Sakina nhận thấy xung quanh có nhiều chỗ khá nguy hiểm. Các góc bể còn nhọn. Khu vực quanh bể chưa được rào chắn cẩn thận. Nếu trẻ con chạy chơi, rất dễ xảy ra chuyện không hay. Sakina liền nói với Ali, Ali, anh sửa lại xung quanh bể nước đi, nguy hiểm lắm.
hãy rào lưới quanh bể. Anh nên đặt gỗ ở 4 góc của bể nước. 4 góc đó nhọn quá. Chơi đùa sẽ nguy hiểm lắm. Lời nhắc của Sakina không phải để chê trách, mà là sự lo lắng của một người mẹ. Cô nhìn đâu cũng thấy những nguy cơ có thể ảnh hưởng đến trẻ nhỏ. Ali nghe vậy liền đáp, không vấn đề gì. Tôi sẽ làm ngay bây giờ. Sakina nói tiếp, để tôi phụ giúp anh. Anh có thể mua ít hạt giống hoa rồi trồng quanh bể nước. Có lẽ nhìn sẽ đẹp mắt hơn. Ali gật đầu. Có ai giúp thì cũng đều đáng quý. Để tôi xem xét. Có lẽ trong khoảnh khắc ấy, Ali hiểu rằng sự góp ý của Sakina là thật lòng. Rồi Ali quay sang bà Hilda và nói, có gì bà chăm sóc, để ý Parisa giúp cháu nhé. Bây giờ tính nết cô ấy đã khá hơn nhiều rồi. Bà Hilda chậm rãi đáp, bà sẽ đối xử với Parisa như một đứa con bình thường. Bà sẽ không xen vào cuộc sống của hai người. Lời bà Hilda rất nhẹ, nhưng chứa nhiều suy nghĩ. Nhưng bà hiểu, có những chuyện giữa vợ chồng, người ngoài dù yêu thương đến đâu cũng không thể can thiệp quá sâu. Còn hạnh phúc của Ali và Parisa cuối cùng vẫn phải do hai người tự học cách gìn giữ. Sau đó, Sakina bắt tay vào phụ Ali đào hố quanh 4 góc bể nước. Ali cần dựng các trụ gỗ ở 4 góc để làm khu vực xung quanh an toàn hơn. Sakina cúi xuống cùng anh làm việc. Đất được đào lên từng chút một. Những cái hố dần hình thành ở các góc bể. Công việc không quá lớn, nhưng cần sự cẩn thận. Bởi những trụ gỗ này không chỉ để trang trí, chúng còn là cách bảo vệ trẻ nhỏ khỏi những góc bể nguy hiểm. Một lúc sau, Sakina cùng Ali bước vào khu vườn của anh. Cô quan sát những cây trong vườn rồi nói, những cây này vừa bắt đầu ra quả. Hoa hướng dương đang lớn rất đẹp. Ali, anh phải mua thuốc để xử lý những cây này, nếu không chúng sẽ bị hỏng mất. Anh phải mang lá cây đến cho người chuyên về cây trồng xem thử. Tôi đã làm vật hiến tế cho những cây trồng ở nhà tôi. Sakina nói những lời ấy bằng kinh nghiệm rất thật của mình. Cô vừa trải qua chuyện sâu bệnh trong khu vườn nhà mình. Cô không muốn Ali đến khi cây hỏng rồi mới tiếc. Cô muốn anh chăm từ sớm, phòng từ sớm, giữ lấy những mầm xanh đang có. Sau đó, Ali bắt đầu cưa những cây trụ gỗ dài ra thành 4 khúc. Anh đo, cắt, rồi mang đặt ở 4 góc quanh bể nước. Tiếng cưa vang lên trong sân. Từng khúc gỗ được chuẩn bị. Rồi Ali đi trộn xi măng. Sakina phụ anh một tay. Bà Hilda cũng bước vào giúp đỡ. Còn Parisa được Ali nhờ chăm giúp bé Hakan. Ali nói Parisa đang mang thai, anh không muốn cô làm việc nặng. Điều đó cho thấy Ali vẫn rất quan tâm đến vợ. Một lúc sau, Ali còn bước đến chỗ Parisa. Anh nhẹ nhàng nói, Parisa, hãy làm hòa với Sakina nhé. Tôi đã giải quyết hết mọi vấn đề rồi. Giờ hãy đi làm hòa với Sakina đi. Parisa đáp, tôi không giận. Nhưng có lẽ trong lòng cô vẫn chưa thật sự nhẹ. Có những cảm xúc không dễ nói ra. Cô cũng có thể biết Hakan là con của Ali và Ali có trách nhiệm với cậu bé. Nhưng hiểu là một chuyện, còn chấp nhận lại là chuyện khác. Mỗi lần Sakina xuất hiện, những bất an cũ của Parisa lại bị chạm vào. Sau khi xong xuôi mọi việc, mọi người cùng ngồi lại uống trà và nói chuyện.
Một ngày đã trôi qua với rất nhiều việc. Bây giờ, tất cả tạm dừng lại bên những ly trà. Ali lại quay sang Parisa, giọng có phần nghiêm túc hơn. Hãy làm hòa với Sakina đi. Đừng cãi nhau nữa. Cô không vui khi Sakina đến đây. Parisa đáp, tôi không giận ai cả. Sakina nhìn Parisa rồi nói, hình như cô đang giận tôi. Parisa vẫn phủ nhận, không, tôi không giận. Sakina nhẹ nhàng hỏi, nếu tôi làm phiền cô, vậy tôi có nên rời đi không? Parisa nói, không, tôi không có ý kiến gì. Ali liền lên tiếng, đừng cãi nhau nữa. Sakina sẽ không xen vào cuộc sống của chúng ta. Parisa nói mình không giận, nhưng vẻ mặt của cô lại không hoàn toàn thoải mái. Còn Ali, anh chỉ mong hai người phụ nữ trong cuộc đời mình có thể sống yên ổn cạnh nhau. Ali không muốn quá khứ và hiện tại cứ mãi va vào nhau. Anh chỉ muốn mọi thứ nhẹ đi. Sau đó, Ali hỏi Sakina đã nhận được hộ chiếu chưa và có đưa Hakan đi Karbala không? Sakina đáp, có, tôi đã nhận được hộ chiếu rồi. Tôi sắp đi Karbala. Chuyến đi Karbala dường như là một điều quan trọng với Sakina. Sau quá nhiều biến cố, có lẽ Sakina cũng cần một hành trình để tìm sự bình an trong tâm hồn. Zoya nghe vậy cũng muốn được đi Karbala cùng mẹ. Nhưng Sakina nói với con gái rằng muốn đi thì phải xin phép. Bây giờ làm hộ chiếu cũng đã muộn rồi. Lời nói ấy khiến Zoya có chút hụt hẫng. Nhưng Sakina không thể làm khác. Một lúc sau, 4 trụ gỗ quanh bể nước cũng đã được dựng xong. Công việc hoàn thành nhanh hơn vì mọi người cùng chung tay. Sakina nhìn quanh khu vườn, rồi nói với Ali, tôi có một loại bột rất tốt cho cây. Nếu rắc nó quanh cây, cây sẽ phát triển nhanh hơn. Ali nhìn Sakina rồi nói, ăn tối xong hãy đi. Sakina đáp, muộn rồi. Không được, chúng tôi phải đi. Ali hỏi, có muốn tôi lái xe đưa mọi người về không? Sakina nói, không cần, tôi sẽ đi bộ. Hãy ở lại chăm sóc bà và Parisa đi. Câu nói ấy của Sakina rất nhẹ, nhưng cũng rất rõ ràng. Ali đáp, yên tâm, tôi sẽ chăm sóc bà. Bà đã giúp chúng ta rất nhiều. Chúng tôi nợ bà một ân tình. Nghe Ali nói vậy, người ta lại thấy rõ tình cảm của anh dành cho bà Hilda. Có lẽ với Ali, bà Hilda không chỉ là người lớn trong nhà. Zoya lúc này muốn ở lại nhà Ali chơi. Sakina cũng không ép buộc con. Có lẽ cô hiểu Zoya còn nhỏ, vẫn thích được chơi. Sau đó, Sakina bế Hakan rời đi. Khoảng sân nhà Ali dần trở lại với vẻ yên tĩnh vốn có. Những trụ gỗ quanh bể nước đã được dựng lên. Cây cối vẫn xanh trong vườn. Bên ngoài, mọi thứ có vẻ bình yên. Nhưng sự bình yên đó có lẽ chỉ nằm trên bề mặt. Bởi trong lòng Parisa vẫn còn những điều chưa nói ra. Sự khó chịu khi Sakina đến. Parisa không nói rõ. Nhưng ánh mắt và thái độ của cô đã cho thấy những mâu thuẫn ấy vẫn chưa biến mất. Có lẽ Ali đang cố rất nhiều cho Parisa. Anh đưa cô đi siêu âm. Anh đang cố xây cho Parisa một tương lai. Nhưng khi nhìn lại, có lẽ Sakina cũng thiệt thòi không ít. Trong câu chuyện này, không ai thật sự có được trọn vẹn điều mình muốn. Và có những mâu thuẫn vẫn cần thời gian để chữa lành. Nhưng sâu trong lòng mỗi người, những câu hỏi vẫn còn đó. Không ai biết chuyện gì sẽ xảy ra tiếp theo. Khoảng sân nhà Ali lại yên. Nhưng phía sau sự yên ấy, câu chuyện vẫn còn tiếp tục. Với những yêu thương chưa trọn vẹn, những ghen tuông chưa tan hết, những trách nhiệm chưa thể buông tay, và những hy vọng mong manh rằng một ngày nào đó, tất cả những con người trong căn nhà này sẽ học được cách sống nhẹ nhàng hơn với nhau.